tôi nó sập về đây, trời ơi sập banh hết rồi, banh cái nhà tôi rồi. Gió bão miền Nam sập hết cây tôi rồi, kéo cái dây lên này chi nè. Sống nhà tôi rồi, không còn gì hết. Gãy thế này, gãy quá trời cao su luôn. Đấy, cao su rồi. Hoàn toàn đổ nát rồi. Tiêu. Tiêu chen. Mất cái nhà. Rồi, cho một cơn hai cơn nữa là gãy hết cao su luôn. Đổ bánh xét ha. Nhà cửa. Nhà của tôi. Gõ xô sập nhà tôi rồi nha. Lấy cao su hết. Sập nhà tôi. Còn gì nữa đâu trời. Lấy được cái gì nữa, lấy mấy tấm ván chắc. Gãy cao su hết, một cây hai cây quá trời cây luôn.
Thừa, có sự thừa hết, thừa hết rồi. Vậy hết rồi. Trời ơi, trời gió gãy mưa đổ hết nhà tôi rồi. Trời ơi, trời. Mình như nhà rồi. Còn gì nữa đâu. Từ con tiêu rồi. Trời xin bão giông tan nát cả một căn nhà rất đẹp, nhà gỗ gió đẩy phát sập luôn. Còn gì nữa đâu.